đêm Phật đản về, lòng người như lắng lại giữa bao bộn bề của cuộc sống. Có người vừa trở về sau một ngày dài mệt mỏi, có người vẫn còn nặng lòng vì chuyện gia đình, chuyện công việc, chuyện cơm áo, chuyện hơn thua trong đời. Có người bên ngoài vẫn mỉm cười, nhưng trong lòng lại chất chứa rất nhiều điều không thể nói cùng ai. Trong đêm linh thiêng này, khi ánh đèn nơi mái chùa còn sáng, khi hương trầm còn nhẹ bay, khi tiếng chuông chùa như vọng vào sâu trong tâm thức, ta hãy cho mình một khoảng lặng. Không cần cầu xin quá nhiều, không cần nói ra hết những điều đau khổ, chỉ cần ngồi yên, thở chậm lại và lắng nghe những lời dạy giản dị mà sâu xa của Đức Phật. Phật đản không chỉ là ngày kỷ niệm Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đản sinh. Phật đản còn là ngày nhắc mỗi người quay về với ánh sáng trong tâm mình. Bởi Đức Phật ra đời không phải để ta chỉ lễ bái bên ngoài, mà để ta học cách sống tỉnh thức, từ bi, hiền lành và biết chuyển hóa khổ đau. Có những lúc trong đời ta đi tìm bình an ở rất xa. Ta nghĩ phải có thật nhiều tiền mới bình an, phải được người khác yêu thương mới bình an, phải có cuộc sống suôn sẻ, không ai làm mình tổn thương, không ai khiến mình thất vọng thì mới bình an. Nhưng rồi ta nhận ra, dù bên ngoài có đủ đầy, nếu trong lòng còn sân hận, còn oán trách, còn lo âu, thì tâm vẫn không thể yên. Đêm nay, trong ánh sáng của mùa Phật đản, hãy cùng lắng nghe 10 lời dạy sâu sắc về từ bi, buông bỏ, hiếu kính và khẩu nghiệp. Mỗi lời dạy không phải để nghe rồi quên, mà để soi lại chính mình, để gia đình thêm hòa thuận, để tâm bớt nặng, để đời bớt khổ. Lời dạy thứ nhất, từ bi không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người biết thương. Nhiều người nghĩ rằng sống từ bi là dễ bị thiệt thòi, nhẫn nhịn là yếu đuối, không đáp trả là thua cuộc. Nhưng Đức Phật dạy rằng người có lòng từ bi không phải là người không biết đau, mà là người dù đau vẫn không muốn gieo thêm đau khổ cho người khác. Trong đời sống gia đình, có khi chỉ vì một câu nói của chồng, của vợ, của cha mẹ hay con cái mà ta nổi giận. Ta muốn nói lại cho hả lòng, ta muốn chứng minh mình đúng. Nhưng sau cơn giận, điều còn lại thường không phải là chiến thắng, mà là khoảng cách. Ví dụ, một người mẹ mệt mỏi vì công việc, về nhà, thấy con làm sai liền quát mắng nặng lời. Đứa con im lặng, nhưng trong lòng tổn thương. Nếu người mẹ dừng lại một chút, nói nhẹ hơn một chút, hỏi con vì sao lại như vậy, thì có thể tình thương đã không biến thành vết thương. Từ bi bắt đầu từ những điều nhỏ như thế. Một lời nói nhẹ hơn, một ánh mắt dịu hơn, một lần biết đặt mình vào hoàn cảnh của người khác. Nếu trong gia đình, mỗi người đều bớt trách một câu, bớt hơn thua một lần, bớt cố chấp một chút, thì gia đạo tự nhiên sẽ an lành hơn. Lời dạy thứ hai, muốn tâm bình an, hãy học cách buông bỏ những điều không thể giữ. Con người khổ vì muốn giữ quá nhiều, giữ một người đã muốn rời đi, giữ một lời nói làm mình đau, giữ một chuyện cũ đã qua nhiều năm, giữ cả những oán hận mà chính mình cũng không còn nhớ bắt đầu từ đâu. Đức Phật dạy rằng mọi thứ trên đời đều vô thường, người đến rồi đi, niềm vui có rồi mất, khó khăn hôm nay rồi cũng đổi thay. Nếu ta cứ nắm chặt, chính bàn tay mình sẽ đau. Có người trong gia đình giận nhau chỉ vì một chuyện rất nhỏ, một câu nói trong bữa cơm, một lần không được quan tâm, một lần bị hiểu lầm, rồi từ một ngày thành một tháng, từ một tháng thành nhiều năm. Cha mẹ không nói chuyện với con, anh chị em lạnh nhạt với nhau, vợ chồng sống chung một nhà nhưng lòng xa nhau. Thật ra, không phải ai cũng sai hoàn toàn, và cũng không ai đúng hoàn toàn. Chỉ là mỗi người đều ôm cái tôi của mình quá chặt. Buông bỏ không có nghĩa là quên hết mọi chuyện. Buông bỏ là không để chuyện cũ tiếp tục làm khổ tâm mình. Buông bỏ là hiểu rằng bình an của hiện tại quý hơn đúng sai của quá khứ. Trong đêm Phật đản này, nếu trong lòng bạn còn giữ một nỗi buồn cũ, hãy thử thở nhẹ và tự nói: tôi không muốn mang nỗi đau này thêm nữa. Tôi xin buông bớt để tâm mình được nhẹ hơn. Lời dạy thứ ba, hiếu kính cha mẹ là phước lành lớn nhất trong đời người. Trong giáo lý nhà Phật, hiếu kính cha mẹ là một hạnh lành rất quan trọng, bởi cha mẹ là người đã cho ta thân này, nuôi ta lớn lên, chịu bao vất vả mà nhiều khi ta không nhìn thấy hết. Khi còn nhỏ, ta cần cha mẹ từng bữa ăn, giấc ngủ, nhưng khi lớn lên, ta lại dễ mất kiên nhẫn với cha mẹ.
Cha mẹ hỏi nhiều một chút, ta khó chịu. Cha mẹ chậm chạp một chút, ta bực mình. Cha mẹ không hiểu công nghệ, không hiểu cuộc sống hiện đại, ta lại nói những lời làm cha mẹ buồn. Có những người chỉ khi cha mẹ không còn nữa mới ước được nghe lại một lời nhắc nhở, ước được ngồi ăn một bữa cơm đơn sơ, ước được gọi một tiếng mẹ ơi, cha ơi, mà không còn ai trả lời. Hiếu kính không nhất thiết phải là điều gì quá lớn lao, không phải đợi có thật nhiều tiền mới báo hiếu. Một cuộc gọi hỏi thăm, một bữa cơm ngồi cùng cha mẹ, một lời nói nhẹ nhàng, một lần nhẫn nại lắng nghe, đó cũng là hiếu. Ví dụ, mỗi ngày bạn có thể rất bận, nhưng chỉ cần dành vài phút gọi về hỏi, hôm nay cha mẹ có khỏe không? Đối với cha mẹ, câu hỏi ấy có khi còn quý hơn rất nhiều món quà. Ngày Phật đản, nếu muốn cầu phước lành, hãy bắt đầu bằng việc thương cha mẹ nhiều hơn. Vì người biết hiếu kính với cha mẹ, tự trong tâm đã gieo một hạt giống thiện lành rất lớn. Lời dạy thứ tư, khẩu nghiệp có thể làm tổn thương người khác nhanh hơn ta tưởng. Một lời nói có thể cứu một người đang buồn, nhưng một lời nói cũng có thể khiến người khác đau rất lâu. Đức Phật dạy con người phải cẩn trọng với lời nói. Trước khi nói, hãy tự hỏi, lời này có đúng không? Có cần thiết không? Có làm người khác bớt khổ không? Trong gia đình, nhiều nỗi đau không đến từ chuyện lớn, mà đến từ những câu nói vô tình. Sao con vô dụng vậy? Anh chẳng làm được gì nên hồn. Cô lúc nào cũng phiền phức. Cha mẹ chẳng hiểu gì cả. Người nói có thể quên rất nhanh, nhưng người nghe có thể nhớ rất lâu. Có những đứa trẻ lớn lên với mặc cảm chỉ vì bị so sánh quá nhiều. Có những người vợ, người chồng dần khép lòng vì mỗi ngày đều nghe lời trách móc. Có những cha mẹ âm thầm buồn vì con cái nói lời lạnh nhạt. Tu khẩu không phải là im lặng mãi mãi. Tu khẩu là biết nói lời đúng lúc, đúng cách, đúng tâm. Khi giận, đừng vội nói. Khi buồn, đừng vội trách. Khi chưa hiểu hết, đừng vội phán xét. Nếu hôm nay bạn lỡ nói lời làm ai đó tổn thương, hãy đủ khiêm nhường để xin lỗi. Một lời xin lỗi chân thành có thể hàn gắn rất nhiều điều. Trong đêm Phật đản này, hãy phát nguyện, con xin học nói lời hiền lành hơn, bớt làm đau người thân bằng lời nói nóng giận. Lời dạy thứ 5, đừng để sân hận đốt cháy phước lành của chính mình. Sân hận giống như cầm một cục than nóng trong tay với ý định ném vào người khác. Người đầu tiên bị bỏng chính là mình. Trong cuộc sống, ai cũng có lúc bị đối xử không như ý, bị hiểu lầm, bị nói xấu, bị người mình thương làm tổn thương. Nhưng nếu ta cứ ôm sân hận, tâm ta sẽ không còn chỗ cho bình an. Có người chỉ vì giận một người mà mất ngủ nhiều đêm. Người kia có thể vẫn sống bình thường, còn mình thì tự làm khổ mình bằng những suy nghĩ lặp đi lặp lại. Tại sao họ lại làm vậy với tôi? Tôi sẽ không bao giờ tha thứ. Tôi phải khiến họ hối hận. Nhưng càng nghĩ như vậy, lòng càng nặng. Đức Phật không dạy ta phải chấp nhận cái sai của người khác một cách mù quáng. Nhưng Ngài dạy ta, đừng để tâm mình bị sân hận dẫn dắt. Có những việc cần rõ ràng, cần tránh xa, cần bảo vệ bản thân. Nhưng sau tất cả, đừng để lòng mình biến thành một nơi chỉ toàn oán hận. Trong gia đình cũng vậy. Vợ chồng sống với nhau, cha mẹ con cái sống với nhau, không thể tránh khỏi lúc va chạm. Nếu mỗi chuyện nhỏ đều biến thành giận lâu, thì ngôi nhà sẽ mất đi hơi ấm. Người có trí tuệ không phải là người không bao giờ giận, mà là người biết dừng lại trước khi cơn giận phá hỏng điều quý giá. Lời dạy thứ 6, làm việc thiện không cần đợi giàu có. Nhiều người nghĩ rằng phải có thật nhiều tiền mới làm được việc thiện. Nhưng trong tinh thần nhà Phật, một tâm thiện lành còn quý hơn hình thức bên ngoài. Bạn có thể làm việc thiện bằng một bữa cơm cho người khó khăn. Nhưng bạn cũng có thể làm việc thiện bằng một lời động viên đúng lúc, một lần nhường nhịn, một lần chia sẻ lời Phật dạy với mọi người, một lần giúp cha mẹ việc nhỏ, một lần lắng nghe người đang buồn. Có một người không có nhiều tiền, nhưng mỗi ngày đều cố gắng nói lời tử tế với người xung quanh. Gặp người bán hàng vất vả, họ cảm ơn. Gặp người lao công, họ mỉm cười. Gặp người trong nhà mệt mỏi, họ hỏi han. Những điều ấy tuy nhỏ, nhưng đều là hạt giống lành. Phước không chỉ đến từ những việc lớn. Phước được nuôi dưỡng từng ngày qua cách ta sống, cách ta nói, cách ta đối xử với người khác. Ngày Phật đản,
Nếu bạn chưa thể làm điều gì lớn lao, hãy làm một việc thiện nhỏ. Đừng xem thường điều nhỏ. Một giọt nước tuy bé, nhưng nhiều giọt nước sẽ thành dòng suối mát. Lời dạy thứ 7, gia đạo an lành, bắt đầu từ sự nhẫn nhịn và lắng nghe. Một gia đình không thể bình an nếu ai cũng muốn mình đúng, không thể hòa thuận nếu ai cũng chỉ muốn người khác hiểu mình nhưng lại không chịu hiểu người khác. Đức Phật dạy về nhẫn nhịn không phải để ta chịu đựng trong đau khổ, mà để ta có đủ tỉnh thức trước khi phản ứng. Nhẫn là dừng lại một nhịp. Nhẫn là không để cái tôi làm chủ lời nói và hành động. Nhẫn là chọn giữ gìn điều quý hơn một cuộc cãi vã. Ví dụ, trong một bữa cơm gia đình, chỉ cần một người nói câu khó nghe, người còn lại lập tức đáp trả, thì không khí ấm áp có thể biến thành căng thẳng. Nhưng nếu một người biết im lặng vài giây, nói nhẹ hơn, hoặc chọn lúc khác để góp ý, thì chuyện nhỏ sẽ không thành chuyện lớn. Gia đạo an lành không phải là gia đình không bao giờ có mâu thuẫn, mà là sau mỗi mâu thuẫn, mọi người vẫn còn muốn ngồi lại, lắng nghe và thương nhau. Nếu bạn muốn gia đình bình an, hãy bắt đầu từ chính mình. Đừng chờ người khác thay đổi trước. Hãy là người nói nhẹ hơn. Hãy là người biết xin lỗi trước. Hãy là người biết giữ lửa yêu thương trong nhà. Lời dạy thứ 8, biết đủ thì lòng nhẹ, tham cầu quá nhiều thì tâm bất an. Con người thường khổ vì thấy mình thiếu tiền, thiếu tình thương, thiếu sự công nhận, thiếu may mắn. Nhìn người khác có hơn mình, ta sinh ganh tị. Nhìn cuộc đời chưa như ý, ta sinh buồn phiền. Đức Phật dạy rằng, biết đủ là một thứ giàu có lớn. Người biết đủ không phải là người không cố gắng. Người biết đủ là người vẫn nỗ lực, nhưng không để lòng tham làm mình mất bình an. Trong đời sống hiện đại, nhiều người có nhà nhưng vẫn thấy chưa đủ, có công việc nhưng vẫn thấy chưa yên, có gia đình nhưng vẫn nhìn sang người khác rồi buồn. Càng so sánh, tâm càng mệt. Có người cha làm việc rất nhiều để lo cho gia đình, nhưng vì quá áp lực kiếm tiền, ông luôn cáu gắt với vợ con. Cuối cùng, ông có thể mang tiền về nhà, nhưng lại làm mất đi tiếng cười trong nhà. Như vậy, có thật sự là hạnh phúc không? Biết đủ là khi ta biết trân trọng bữa cơm đang có, người thân còn bên cạnh, sức khỏe còn đủ để cố gắng, một mái nhà để trở về. Biết đủ không làm ta nghèo đi, mà làm tâm ta giàu lên. Đêm Phật đản, hãy tự hỏi, điều gì trong đời mình đang có mà lâu nay mình quên biết ơn? Lời dạy thứ 9, muốn được bình an, hãy gieo bình an cho người khác. Nhiều người cầu bình an, nhưng lại dễ làm người khác bất an. Cầu gia đình hòa thuận, nhưng về nhà lại nói lời nặng nề. Cầu cuộc sống nhẹ nhàng, nhưng trong lòng lại đầy ganh ghét. Cầu phước lành, nhưng hành động hàng ngày lại gieo thêm phiền não. Đức Phật dạy nhân nào quả ấy. Muốn nhận quả lành, hãy gieo nhân lành. Muốn được thương, hãy biết thương. Muốn được tôn trọng, hãy biết tôn trọng. Muốn được bình an, hãy đừng làm tổn thương bình an của người khác. Ví dụ, nếu trong nhà có một người luôn nói lời nhẹ nhàng, biết nhường nhịn, biết quan tâm, thì năng lượng ấy sẽ ảnh hưởng đến cả gia đình. Ngược lại, nếu một người luôn nóng nảy, trách móc, than phiền, thì cả nhà cũng dễ căng thẳng theo. Ta không thể kiểm soát hết thế giới bên ngoài, nhưng ta có thể chọn hôm nay mình gieo điều gì. Một lời nói tử tế là một hạt giống bình an. Một việc làm thiện lành là một hạt giống phước báu. Một lần tha thứ là một hạt giống nhẹ lòng. Đừng đợi cuộc đời bình an rồi mới sống tốt. Hãy sống tốt trước, rồi bình an sẽ dần tìm đến. Lời dạy thứ 10, quay về nương tựa chính tâm thiện lành của mình. Đức Phật không dạy con người chỉ cầu xin bên ngoài. Ngài dạy mỗi người hãy tự thắp sáng lên mà đi. Ánh sáng ấy không ở đâu xa, mà nằm trong chính tâm thiện lành, tỉnh thức và từ bi của mỗi người. Có những lúc bạn thấy mình yếu đuối, có những lúc bạn thấy cuộc đời quá nhiều thử thách, có những lúc bạn cảm giác không ai hiểu mình. Nhưng chỉ cần trong tâm bạn còn một chút thiện lành, bạn vẫn còn đường để trở về. Khi bạn biết dừng lại trước một cơn giận, đó là ánh sáng. Khi bạn biết xin lỗi người mình làm tổn thương, đó là ánh sáng. Khi bạn biết thương cha mẹ hơn, đó là ánh sáng. Khi bạn biết giúp một người khó khăn, đó là ánh sáng. Khi bạn biết buông một nỗi oán hận, đó cũng là ánh sáng. Đêm Phật đản không chỉ là đêm nhìn lên ánh hào quang của Đức Phật,
mà còn là đêm nhìn lại ánh sáng trong chính lòng mình. Bạn không cần trở thành một người hoàn hảo ngay lập tức, chỉ cần hôm nay hiền hơn hôm qua một chút, biết ơn hơn một chút, ít sân hận hơn một chút, thương người hơn một chút. Như vậy cũng đã là một bước đi rất đẹp trên con đường thiện lành. Và giờ đây, khi những lời dạy đã nhẹ nhàng đi qua tâm mình, xin bạn hãy thở chậm lại. Hãy buông xuống những lo lắng của ngày hôm nay, buông xuống những câu nói làm bạn đau, buông xuống những chuyện chưa như ý, buông xuống cả sự trách móc chính mình. Bạn đã cố gắng rất nhiều rồi, có thể cuộc đời chưa hoàn toàn bình yên, nhưng mong bạn đừng đánh mất tâm thiện lành của mình. Nhân đêm Phật đản linh thiêng, xin thành tâm cầu chúc cho bạn và gia đình luôn được bình an. Cầu mong cha mẹ còn khỏe mạnh, con cái được chở che, vợ chồng biết thương nhau hơn, anh chị em biết nhường nhịn nhau hơn, mỗi mái nhà đều bớt tiếng cãi vã và thêm tiếng cười hiền lành. Cầu mong ai đang mệt mỏi sẽ tìm lại được sự nhẹ lòng, ai đang đau khổ sẽ có đủ nghị lực để bước tiếp, ai đang cô đơn sẽ gặp được người biết lắng nghe, ai đang lầm lỗi sẽ có cơ hội sửa mình, ai đang sân hận sẽ biết buông xuống để tâm được an. Mùa Phật đản này, mong bạn không chỉ đi chùa để cầu bình an, mà còn biết trở về nuôi dưỡng bình an trong chính mình. Hãy nói lời hiền hơn, hãy thương cha mẹ nhiều hơn, hãy bớt trách người thân hơn, hãy làm một việc thiện nhỏ mỗi ngày, hãy giữ tâm trong sáng giữa cuộc đời nhiều biến động. Vì phước lành không chỉ đến từ lời cầu nguyện, mà còn đến từ cách ta sống mỗi ngày. Nếu bạn nghe đến đây và thấy lòng mình dịu lại, xin hãy chắp tay một lần trong tâm, hồi hướng bình an đến cha mẹ, gia đình, những người mình thương và cả những người từng làm mình tổn thương. Nếu có thể, hãy chia sẻ điều này đến mọi người để cùng nhau lan tỏa một chút bình an và phước lành đến nhiều người hơn. Nguyện cho tất cả chúng sinh đều bớt khổ. Nguyện cho mọi nhà đều được an vui. Nguyện cho lòng người thêm từ bi, thêm tỉnh thức, thêm thiện lành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.